bạn. Thật ra ấy, anh không xấu như em nghĩ đâu. Anh không xấu, mà là rất xấu. Thôi, ngày hôm nay ấy, anh đến gặp em ấy là anh muốn tốt cho em ấy. Tôi và anh thì còn gì liên quan đến nhau nữa chứ. Ôi, yêu nhau mấy năm trời, sống thử với nhau, thế mà em lại bảo không liên quan gì. Có phải bụi đâu mà phủi một phát là xong. Tóm lại, hôm nay đó là tương truyền rằng thì bữa tiệc có còn nhớ gì nữa. Mấy cái ngắm mặt bạn hơn rất là cái gì. Làm ăn là phải có uy tín.
nói lái của cụm từ BFF hay mãi là bạn thân. Ngay sau đây, chúng ta sẽ cùng đến với những dòng suy nghĩ lặng lẽ của Sophie khi mở lòng với BFG qua ca khúc có âm nhạc êm ái với phần hòa quyện giữa tiếng piano, tiếng kèn co và violin ngay sau đây nhé. Xin được nhắc lại chủ đề ngày hôm nay, bác tài tỉnh táo với những chặng đường dài thế nào? Xin mời quý vị sẽ gọi về tổng đài 1900 6865, mình bấm phím 6 và bấm tiếp phím 0 để gặp tổng đài viên đăng ký. Cước phí là 1.000 đồng trên một phút gọi quý vị nha. Và một cách nữa là quý vị để lại số điện thoại ở bên dưới livestream trên trang. Tổng hợp của biên tập viên Thu Hoài. Tổng thống Donald Trump tuyên bố ông tin rằng hòa bình sẽ sớm được thiết lập và tiết lộ rằng chính quyền của ông đang tích cực thúc đẩy một thỏa thuận giữa Israel và Iran thông qua nhiều cuộc họp và liên lạc cấp cao. Tôi hy vọng sẽ có một thỏa thuận. Tôi nghĩ đã đến lúc đạt được thỏa thuận. Chúng ta sẽ xem điều gì đó xảy ra. Nhưng đôi khi họ phải đấu tranh, nhưng chúng ta sẽ xem điều gì xảy ra. Tôi nghĩ có khả năng cao là sẽ có một thỏa thuận. Tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 đang diễn ra tại Canada, các nhà lãnh đạo châu Âu muốn nhà lãnh đạo Mỹ làm rõ chiến lược của ông đối với Iran, cũng như việc sử dụng ảnh hưởng của mình với Israel như thế nào để tìm kiếm một giải pháp có thể chấp nhận được cho cuộc xung đột. Đảng Dân Chủ cầm quyền Hàn Quốc DP vừa kêu gọi phản ứng nghiêm khắc đối với chiến dịch thả tờ rơi chống Triều Tiên của một nhóm công dân thời gian gần đây. Một nhóm người đã thả tờ rơi từ đảo Ganghwa ở Incheon sang phía Triều Tiên cuối tuần qua, bất chấp việc chính quyền mới của Tổng thống Lee Jae-myung yêu cầu dừng các hành động như vậy. Người phát ngôn Đảng Dân Chủ Hàn Quốc Hwang Chung-a chỉ rõ việc thả tờ rơi chống Triều Tiên là hành động bất hợp pháp, ảnh hưởng đến cuộc sống và sự an toàn của người dân các khu vực biên giới, làm gia tăng căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên, gây bất ổn thị trường tài chính và nền kinh tế Hàn Quốc. Hành động này sẽ bị trừng phạt nghiêm khắc. Dù mới nhậm chức chưa đầy 2 tuần, Tổng thống Hàn Quốc Lee Jae-myung đã giành được một tỷ lệ ủng hộ khá cao so với các tổng thống trước đây. Phóng viên Tuấn Nhật theo dõi địa bàn Đông Bắc Á thông tin. Theo kết quả một tổ chức đánh giá xếp hạng chính trị hàng đầu của Hàn Quốc vừa công bố sáng nay, tỷ lệ ủng hộ đối với Tổng thống Lee Jae-myung đạt 58,6%, trong khi tỷ lệ không ủng hộ dừng ở mức 34,2%. Tỷ lệ ủng hộ này tuy chưa cao bằng con số của cựu Tổng thống Moon Jae-in với 81,6%, nhưng cao hơn khá nhiều so với tỷ lệ 54,8% của bà Park Geun-hye và 52,1% của Tổng thống tiền nhiệm Yoon Suk-yeol. Đây là cuộc điều tra dư luận đầu tiên được công bố kể từ khi ông Lee Jae-myung nhậm chức, được tiến hành từ ngày 9 đến 13 tháng 6, với đối tượng là tất cả công dân Hàn Quốc từ 18 tuổi. Và sẵn sàng ứng phó với dịch bệnh. Và số trẻ em theo học tại trường giảm hơn 5 triệu so với năm trước đó. Phóng viên Bích Thuận, thường trú tại Trung Quốc, đưa tin.